Và tất cả mọi người và các bạn, hôm nay trở lại với kênh Toàn Đỗ Vlog, kênh chia sẻ hướng dẫn sửa chữa điện cơ lạnh. Mình cũng mới vừa nhận một cái block máy điều hòa của thợ gửi. Thì anh em báo rằng là cái lốc máy này là hiện tại bị kẹt cơ. Thì trước khi mà mình kích block thì mình cũng kiểm tra qua để xem như thế nào, coi thử là block máy này bị kẹt cơ hay là bị chập hay bị cháy nha mọi người. Thì việc đầu tiên là mình nhìn vào cái tủ của nó. Thì tụ này là hiện tại là 40 mi. 40 mi thì chứng tỏ là cái block máy là 1,5 người nha bà con. Thì để mà xác định được cái block máy này như thế nào, chập cháy hay là bị kẹt cơ, thì mình kẹp cái đồng hồ vòng vào. Thì anh em xem. Thì dây vào tụ dây trắng là dây chạy nha mọi người. Dây đỏ là dây đề. Dây đen quay tật mít là dây chung. Đen chung, trắng chạy, đỏ đề. Rồi bắt đầu mình cặp vào cái dây chung của block máy này. Thử. Trước tiên làm thử coi thử cái dòng này nhảy bao nhiêu nha mọi người. Rồi bây giờ mình gắm điện nè. Ù 36A. Block máy này ù cao với ta. Block máy này sao nó để tụ 40 mi là tương đương tầm khoảng 1,5 người, mà ù 36A thì chẳng lẽ lốc máy này 2 ngựa. Không biết khả năng cái lốc máy này thì ù dòng cao như thế này thì để mình coi khả năng cứu được nha mọi người. Vì trường hợp này là không biết là cái đời đang kiểm tra block này 1,5 người hay là 2 ngựa. Tại sao mà dòng ù quá cao. Nhưng mà mình cứ tiếp tục chia sẻ cái cách kích của mình cho mọi người, tất cả các bạn xem. Thì nếu mà mình kích được cái lốc máy này thì chạy được thì đỡ tốn tiền cho anh em rất nhiều. Vì cái lốc máy này thì giá thị trường mua 1,5 người mà thay vào cái điều hòa thì nó rất là cao tiền nha anh em. Rồi việc đầu tiên thì bây giờ mình dùng cái tụ 1,5 mi. Tụ là 150 mi, 250A, 250 AC là điện 250 mi là 150 mi nè. Mình kích cái này trước cái được hay không. Nếu kích không được thì mình dùng tiếp cái tụ cao mi nha mọi người. Rồi mình sẽ gắn vào. Thì nghĩa rằng một cái tụ này mình cặp vào luôn vào dây chạy nha mọi người. Cặp chung cho luôn. Rồi quấn keo sơ lại cho nó khỏi bị chập. Thì để xác định cái tụ này, cái block máy này bị chập hay không thì mình đo mấy cái này là hiện tại tốt nha mọi người. Đo là chân vẫn lên, không mách vỏ, thì thử mình mới kích á. Chứ còn nếu mà đo mách vỏ hoặc là đo bị đứt thì mình bỏ nha. Thì anh em đấu như thế này. Một đầu dây tụ của 150 mi, anh em kèm vào một cái dây tụ của tụ ngậm của block máy nha. Khi anh em gắm điện vào, dùng cái này quẹt qua thế này, chân bên của tụ này, coi nó kích được hay không. Nếu kích chạy được thì thôi, mà không kích chạy thì mình dùng tiếp phương pháp gõ lóc, giọng lóc, hoặc là dùng cái tụ là cao mi hơn nữa nha mọi người. Kẹp sợi dây này cho nó dễ chạy, thì như chung kẹp cho bà con anh em người các bạn dễ nhìn. Rồi đâu mình thử nha. Mỗi ba này nhìn vô cái đồng hồ thứ chạy nha. Không chạy nha mọi người, ù dòng cao quá, không chạy luôn. Tật mít cắt Tật mít cắt rồi mọi người. Cái này dính block máy này dính kẹt cơ rất nặng. Thì bây giờ nếu mà kích không được thì mình dùng phương pháp khác nữa. Rồi bắt đầu mình sẽ dùng búa mình gõ. Thì trong nguyên tắc của cái block máy thì anh em nhìn trong này nó có chân lốc, nó có những cái mối hàng ngay chỗ cái thân lốc nè. Cái chấm hàng đây là cái chấm hàng khi nhà sản xuất người ta làm ở dưới này là cái đầu bơm.
Đầu bơm thì hàng chấm cái này nha mọi người, cho anh em đừng bao giờ gõ ngay trên này, gõ trên này là cái thuộc cái pin của cái motor nó sẽ móp cái lốc nha, gõ ngay đây nè. Gõ đều. Nếu mà trong trường hợp mà anh em gõ cái này với những cái block mà nó bị kẹt cốt nhẹ thì anh em có thể kích là nó chạy nha mọi người. Còn nếu mà giả sử nó kẹt tiếp thì mình dùng phương pháp tiếp nữa, khác nữa. Rồi, bắt đầu. Làm lại. Có chạy được chưa? Quay vô cái đồng hồ coi bao nhiêu MB. Không chạy. Mọi người nhìn là xem cái đồng hồ nhảy lên 30 mấy ampe là nó không chạy, là nó cúp nhân tật mít đi cúp nhân mọi người. Trời, tật mít nó nhả rầu là mình kích lại để gì ngâm luôn. Không chạy tật mít cúp nhân mọi người. Đối với lốc máy này thì kẹt rất nặng rồi. Bây giờ cái phương pháp của mình là mình phải dùng một phép giọng lốc nha mọi người. Phương pháp này là phương pháp là cuối cùng. Rồi thì ở dưới này là cái hòn đe. Khi mà mình giọng cái lốc xuống á thì nó rim cái đầu cái lưỡi gà dưới này, nó rim là nó sẽ có thể nó bung cái chỗ đó ra, là sẽ nhảy nha mọi người. Giờ phương pháp là phương pháp cuối cùng, nếu mà không được là thay lốc. Rồi làm lại lần nữa coi. Mình cứ làm tới làm lui vậy, liên tục, mà nếu mà nó bung được thì nó sẽ chạy. Thì khi lốc máy chạy rồi thì anh em nhớ là thay nhớt đi nha, đừng để nhớt này, nó cũ là không tốt. Rồi thử một lần nữa. Nếu không được là mình dùng tới phương pháp kích tụ lớn. Không chạy anh em, không chạy, và mọi người nhìn nó không chạy là nó nhảy vòng lên nè, bay mấy ampe luôn. Để cho nó cái tẹt mít nó nhả lại, xong bắt đầu mình kích một lần nữa. Không chạy nổi nha mọi người, thì tiếp tục mà làm tiếp nữa. Vì cái lốc này là anh em thợ đã kích là bó phép rồi mới giao cho mình, thì mình mới sử dụng phương pháp này. Rồi tiếp tục là bây giờ mình gõ tiếp, sẽ dùng cái tụ lớn nha, tụ cao mi nữa. Bỏ cái tụ ra, giọng tiếp cái vài cái nữa. Rồi quên, bây giờ mình đo dây luôn, thử xem thử cái ôm của cái block này có bị đứt hay không. Gõ là nãy giờ gõ nhiều, hơi bị nhiều á. Đo còn không?
chạy đề, chạy đề lên nha mọi người. Đề chung, chạy chung lên không, chạy chung lên nha mọi người. Đa mắt giỏ tốt, đa tụ, tụ hay rút cái dây này nha. Trước khi anh em đo tụ là rút cái dây đề ra, rút một cọc ra. Rồi tụ tốt nha mọi người. Tốt. Rồi sau khi mình gõ xong, bây giờ mình tiếp tục gắn cái tụ cao mi vô. Thì đây là cái tụ này là 450 mi. Anh em xem là tụ 450 mi nè, 470 mi. Đây nha mọi người, 470 mi. Bây giờ mình sẽ dùng mình kích. Tại vì 150 mi mình kích không nổi thì bây giờ mình dùng cái tụ là 470 mi. Rồi bắt đầu mình sẽ kích. Quấn cái này lại cho nó khỏi cái chập. Cái này nếu mà mình dùng cái phương pháp này cuối cùng rồi, mà nếu không được thì anh em mọi người là thay lốc nha, thay block. Chứ cái này phương pháp cuối cùng rồi đó, không còn cách nào nữa rồi. Rồi bắt đầu mình đấu cái dây của cái tụ là 470 mi vào luôn nha mọi người. Nếu phương pháp này phương pháp cuối cùng, mà nếu không được thì anh em phải đành thay lốc. Đây là phương pháp mà mình kích là hiệu quả nhất nè. Trong các dòng block máy bị kẹt nặng cỡ nào thì cũng kích đều hoạt động hiệu quả tốt hơn nha mọi người. Chứ còn nếu mà kích cái này mà nó không được này thì anh em nên thay block mới cho khách nha. Rồi tiếp tục là dùng cái tụ 450 mi. Mình sẽ bắt cái đồng hồ vòng vào, coi block máy chạy chưa. Khi mà anh em lưu ý nè, khi mà mình kích cái tụ 450 mi vào rồi thì anh em vừa gắm điện á, anh em vừa gắm điện vô cái anh em nhả rút liền nha, rút cái đề liền, cho anh em mà ngậm để cái đề nó dính vào cái dây chạy của block máy á. Bên chân tụ này thì nó ngậm lâu nó sẽ cháy cái đề ngậm của trong cái block máy nha mọi người. Anh em lưu ý chỗ đó, chứ còn anh em nhiều lúc cái để mà găm điện luôn, ngâm luôn cái dây của cái tụ cao mi này vào là nó sẽ cháy đề trong block máy nha. Là khi mà mình để là vừa gắm điện là rút dây ra liền. Cái này để dùng kích phụ thôi, để giờ kích chính. Khi kích chính cái block nó chạy ra rồi thì cái tụ ngầm nó sẽ hoạt động luôn vào cái cuộn dây đề của thằng block máy motor chạy luôn, chứ anh em mà để ngâm luôn là sẽ cháy. Rồi đầu mình tiếp tục kiểm tra coi đồng hồ nhảy vòng vô. Rồi để gì mọi người. Rồi ngộ dữ dằn thấy chưa. Tiếp tục cao mi này thì anh em lưu ý rằng anh khi mà mình đem máy là anh em phải xẻ tụ nha, kích rất là mạnh nè. Rồi block máy chạy nha mọi người. Quay sát cái âm vòng bè lại. Anh em nhìn thấy cái block máy chạy chưa, 6 ampe 615. Rồi bây giờ mình cho chạy xíu, mình rút điện ra. Nhưng do là cái này anh em nó quán kêu mà cái này mình xả cái này ra coi cái độ hơi độ đén nó có luôn nha, thì tốt rồi đó nha mọi người. Nó sẽ nén cao, còn gió này ghe này thì anh em mọi người là trong thợ làm nghề với nhau thì mình biết cái gì mình chia sẻ cho tất cả mọi người các bạn xem để mọi người các bạn hiểu rõ. Thì mọi người dùng cái tụ này thấy không, kích nổ rất to. Đôi khi mà anh em mà kích á, thì nhớ là phải
tụ để đó rồi á thì bắt đầu là rút tụ ra liền, chứ đừng để cái tụ cao là nó sẽ nổ cháy đề nha mọi người. Thì anh em thấy mình kích chưa, kích nó nổ cái tập rất to thì nó giật được cái chớn của cái block máy ra, chớn mà cái đầu lưỡi ghe nó kẹt á thì nó sẽ giật qua chớn là nó chạy. Rồi giờ mình không cần kích cái tụ nữa nha, cắm điện thử chạy chưa, ok nha mọi người, tốt, để cho nó chạy lâu lâu xíu cho nó lên nó môi trơn lại. Thì sau cái phương pháp kích cứu này thì mọi người cảm thấy hay, anh em cảm thấy hay thì bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để sau này mình có cái động lực làm những clip mới cho thật hay. Vì khi mà mình sử dụng được mà cái phương pháp kích cái này á thì đỡ cho tất cả những bà con cô bác mà khi gặp những cái block máy hư thì mình làm phương pháp cái này để cho khỏi cái thay cái block máy tốn tiền nha bà con, vì cái lốc máy 1,5 triệu này rất là đắt, cho nên anh em phải dùng phương pháp kích đi như mình. Thôi clip hôm nay đến đây kết thúc, mọi người yêu mến kênh mình hãy bấm cho mình một like, một đăng ký kênh, một bình luận chia sẻ để mình có cái động lực làm những clip mới. Xin chân thành cảm ơn tất cả mọi người và các bạn.